Konnichiwa, Mimi desu. Xin chào, đây là Mimi Living. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cách làm kệ bếp bằng gỗ giống ở quán cà phê nhé. Mình đang ở một căn hộ 22m2 ở Tokyo. Bếp của mình chỉ có 0,6m2 mà thôi, thậm chí nó còn không có tủ bếp ở trên nữa. Việc nấu nướng cực kỳ bất tiện nên mình quyết định tự đóng kệ bếp luôn. Nào, bắt đầu luôn nhé. Đầu tiên mình sẽ vẽ ra thiết kế và kích thước trên giấy. Phía bên trái sẽ có 2 tầng để đồ và thanh ngang để treo đồ hay dùng để nấu ăn. Còn phía bên phải mình sẽ đặt 2 giỏ sắt để úp bát sau khi rửa. Hai kệ bên trái không quá sâu vì nếu như vậy sẽ che hết máy hút mùi ở phía trên. Thêm nữa là mình thích úp bát phía trên bồn rửa để nước nhỏ trực tiếp xuống luôn. Giữa kệ bên trái và cái tủ trắng có sẵn của bếp có một khoảng trống. Mình cố tình để như vậy để đặt những đồ dài, ví dụ như là thớt hoặc chảo có tay cầm sau khi rửa xong. Sau khi thiết kế xong thì mình đã đi mua nguyên liệu: 3 thanh gỗ 2x4, 2 miếng gỗ 20x60, 2 giỏ sắt, 1 thanh ngang treo đồ, 3 bộ cố định gỗ, sơn và cọ, ốc vít và 8 miếng đỡ chữ L. Mình mua gỗ, sơn và cọ ở xưởng gỗ Home Center. Mình không có cưa hay máy cắt nên mình đã đặt gỗ theo kích thước mình muốn luôn. Với 3 thanh gỗ dọc 2x4 thì có 2 thanh là 90cm và 1 thanh là 60cm. Gỗ này khi mua về thì có màu trắng, nhưng vì mình thích màu gỗ mà đã có độ ẩm cúng hơn ý, nên là mình sơn lên màu nâu đậm cho giống ở các quán cà phê. Sau khi sơn xong thì mình thấy cái cọ cỡ 3cm này của mình sơn mất khá là nhiều thời gian, nhưng mọi người mua cọ cỡ lớn tốt hơn, tầm 4 đến 5cm gì đó thì sơn sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Cái này gọi là adjuster cỡ 2x4 của Lapico. Mình gọi tạm là bộ cố định gỗ. Mình mua 3 bộ này ở Home Center luôn. Thì có cả cỡ 1x4 nữa nên mọi người chú ý không mua nhầm nhé. Sau đó mình bắt đầu lắp các thanh gỗ dọc vào bếp. Phần đầu của bộ cố định có chỗ để xoay như thế này. Chỉ cần xoay đến khi nào cảm thấy thanh gỗ đứng chắc chắn là được. Tiếp theo mình đặt thử thanh gỗ ngang vào. Kệ trên mình để chiều cao là 25cm và đánh dấu lại. Miếng gỗ ngang này nếu để quá gần với bếp, khi nấu ăn hơi nóng sẽ là một cục ít cong, nên mình để chiều cao kệ dưới là 20cm thôi. Miếng đỡ chữ L này mình mua ở cửa hàng 100 Yên. Mình chọn loại này vì nó có một lỗ gắn ốc vít rất là chắc chắn. Đây là mấy vặn ốc vít cầm tay mình mua trên Amazon khoảng 1000 Yên thì phải. Mình sẽ vặn ốc vào mép của miếng gỗ như thế này. Sau đó là vặn các ốc còn lại để cố định kệ bếp. Đây là lần đầu tiên mình dùng mấy vặn ốc vít. Lúc đầu cũng hơi khó nhưng mà sử dụng một lúc là quen ngay.
Sau đấy mình sẽ gắn thanh treo vào miếng gỗ ngang cuối cùng này. Lúc đầu mình nghĩ là sẽ gắn thanh treo vào mặt dưới của kệ thứ hai, nhưng mà làm như vậy có thể khiến kệ quá nặng, nên là mình thiết kế thêm một thanh ngang như thế này. Mình cũng xinh hơn nhiều nữa nhỉ. Cả thanh treo và hộp ốc vít này mình đều mua ở cửa hàng 100 Yên nhá. Mình thấy vừa rẻ vừa xinh ý. Ở mỗi bên mình đều dùng 2 chiếc ốc để cố định miếng gỗ như thế này. Bước tiếp theo là đặt thanh gỗ ngắn vào bếp. Đây sẽ là phần để úp bát đũa sau khi rửa. Mình đặt giỏ vào giữa và gắn nhiều ốc vào để cố định nó nhé. Mỗi bên mình gắn khoảng 6 cái ốc thì sẽ giữ được giỏ chắc chắn. Cái bếp của mình trông sẽ như thế này này. Ớt sẽ đặt ở đây. Mình treo các dụng cụ nấu ăn ở ngay trước mắt như thế này. Khi nấu ăn sẽ rất tiện lợi, cần dùng thứ gì là sẽ lấy được ngay. Bên dưới mình sẽ để đồ dùng thường xuyên hơn, chủ yếu là các loại dầu và gia vị. Còn cái bên trên sẽ là đồ ít thường xuyên hơn một chút, chủ yếu là đồ pha nước uống như là máy xay sinh tố, đồ đánh mặt trà, máy đánh sữa mini, cốc đánh sữa, tách, ly và lò đựng thìa đũa. Ở cái tủ có sẵn này mình mua một chiếc kệ ở cửa hàng 100 Yên để chia thành 2 ngăn. Ngăn dưới đựng bát đựng bằng sứ, còn ngăn trên để bát đi nhẹ hơn bằng gỗ. Mọi người thấy sao, trông có giống một quán cà phê tại gia không? Đây là căn bếp nhỏ nhất mà mình từng có, nhưng mà kể cả nhỏ thì vẫn cần phải chăm chút, vẫn có cách để tận dụng không gian. Thật ra thì lúc mới nhận nhà, cái bếp này là phần mình thất vọng nhất, nhưng bây giờ nó đã trở thành một góc xinh nhất ở nhà mình rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, mình sẽ để nguyên liệu của bảng giá ở đây nhé. Minasan, 最後までご視聴いただきありがとうございました。